Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Sự thăng trầm của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, họ đã qua mặt nhau 14 năm trước, rồi mỗi người một ngã sau khi kết hôn. Gần đây, bộ phim tâm lý tình cảm đô thị Home đang được phát sóng. Ngay khi Phùng Thiệu Phong xuất hiện trên màn ảnh, khán giả đã bình luận, việc ly hôn ảnh hưởng rất lớn đến anh 14 năm trước. Phùng Thiệu Phong bị An Y Hiên lôi kéo ký hợp đồng với Hoa Nghị đã nhớ tới Triệu Lệ Dĩnh. Nhiều năm sau, họ kết hôn và lại đường ai nấy đi đối với cặp đôi đang chạy về phía nhau này. Dường như mọi thứ diễn ra từ hôn nhân đến ly hôn chỉ trong chớp mắt, khiến khán giả không kịp phản ứng gì ngoài tiếng thở dài rồi thật đáng tiếc. Câu chuyện thăng trầm của hai người phải bắt đầu từ Phùng Thiệu Phong. Phùng Thiệu Phong sinh năm 1978 tại Thượng Hải, mẹ anh là một nhà văn hóa nghệ thuật. Còn người ta đồn rằng cha anh là một ông trùm nhà máy dệt có giá trị tài sản ròng hơn 1 tỷ. Anh ấy có đúng không? Nhưng điều chắc chắn là hoàn cảnh gia đình anh ấy thực sự không tệ. Trong những bức ảnh thời thơ ấu, anh có khuôn mặt sáng như trăng rằm, ăn mặc chỉnh tề, mái tóc vuốt ngược ra sau. Trông giống như một thiếu gia giàu có trong phim điện ảnh hay phim truyền hình. Năm 1982, khi mới 4 tuổi, Phùng Thiệu Phong đã bộc lộ năng khiếu nghệ thuật của mình. Mặc dù còn nhỏ nhưng cậu bé không hề ngại ngùng khi lên sân khấu. Anh ấy đã phát biểu hùng hồn trước hàng ngàn người và cuối cùng đã giành được chức vô địch. Sinh ra trong một gia đình giàu có. Ông đã tham gia nhiều lớp đào tạo đắt tiền từ khi còn nhỏ, học đủ loại nhạc cụ và tích lũy được nền tảng vững chắc về nghệ thuật. Năm 1994, Phùng Thiệu Phong, 16 tuổi, đã vào học tại một trường trung học phổ thông trọng điểm địa phương. Niềm kiêu hãnh 16 năm của anh đã tan vỡ ngay sau khi anh vào trường. Bởi Phùng Thiệu Phong dù có cố gắng thế nào cũng không thể so sánh được với người khác. Với sự giúp đỡ của giáo viên, Phùng Thiệu Phong đã thay đổi con đường cuộc đời mình. Nộp đơn vào một trường nghệ thuật vào năm cuối cấp 3 của Phùng Thiệu Phong, Học viện Hí kịch Thượng Hải đã đến trường của anh để tuyển sinh nhờ thành tích xuất sắc trong kỳ thi nghệ thuật. Phùng Thiệu Phong đã đủ điều kiện trở thành học sinh trúng tuyển thẳng. Năm nay, Triệu Lệ Dĩnh, sống tại một huyện nhỏ ở tỉnh Hà Bắc, tròn 7 tuổi. Cuộc sống của cô không được tự do như anh Phong. Cô ấy có thể đổi làn đường bất cứ khi nào cô ấy muốn. Nhưng điều đó là không thể đối với một cô gái xuất thân từ một gia đình bình thường. Vào thời điểm đó, cô bé ngồi trong cửa hàng tạp hóa do mẹ cô quản lý, ngày nào cũng chẳng làm gì cả và chỉ xem chiếc tivi nhỏ. Khi nhìn thấy những ngôi sao quyến rũ trên tivi, cô bé cũng thích thú muốn hát và nhảy. Thật không may bé của cô đã tan vỡ trong khi ông Phong đang chơi đàn vĩ cầm thì Tiểu Triệu đang hái bông. Một người là ông Phùng, người đã tham quan nhiều tầng lớp quý tộc, người kia là bà Triệu, người đã chạy chân trần khắp vùng quê từ khi còn nhỏ. Không ai có thể tưởng tượng được rằng cuộc sống của họ sẽ giao nhau sau nhiều năm. Năm 1997, Phan Sa Phong là sinh viên năm nhất đại học. Với khuôn mặt điển trai và khí chất nổi bật, anh được đạo diễn Từ Duy Kiệt lựa chọn và đóng vai chính trong bộ phim điện ảnh và truyền hình đầu tay, Starstream, năm 2001, ngay sau khi tốt nghiệp. Anh đã nhận được hợp đồng đóng vai chính trong bộ phim truyền hình The Love Code, đóng chung với Vương Cơ trong vai nam chính. Cùng lúc đó, giáo viên đại học của ông đã chìa cành ô liu cho ông, mời ông ở lại để giảng dạy, nhưng ông đã từ chối. Rốt cuộc, trở thành giáo viên tại một trường nghệ thuật có nghĩa là tiền bạc cũng như tấm vé vào một cánh đồng hoa rộng lớn. Cùng năm đó, Phùng Thiệu Phong đóng vai chính trong bộ phim truyền hình The Rise. Trong quá trình quay phim, anh đã gặp một cô gái tên là Hứa Kỳ Văn. Thật trùng hợp. Từ Kỳ Văn là sư muội của ông tại Học viện Hí kịch Thượng Hải. Vở kịch này là lần đầu tiên cô thử sức với diễn xuất. Tuy lúc này Phùng Thiệu Phong mới bắt đầu bộc lộ tài năng, nhưng trước mặt sư muội, anh đã là một lão tướng dày dạn kinh nghiệm. Bằng cách này, Phùng Thiệu Phong đã nắm bắt được đuôi chuyện tình lãng mạn trong trường và dàn dựng nên câu chuyện tình yêu với sư muội của mình. Năm 2003, sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở, Triệu Lệ Dĩnh vào trường dạy nghề để học nghề tiếp viên hàng không. Trong thời gian này,
Cô tập trung vào việc học kiến thức chuyên môn và thề sẽ vươn tới bầu trời. Tuy nhiên, khi cô tốt nghiệp, hãng hàng không này đột nhiên nâng cao tiêu chuẩn tuyển sinh và cô cũng muốn tiếp tục học lên cao hơn nữa, nhưng hoàn cảnh tài chính của gia đình không cho phép nên cô phải từ bỏ ước mơ trở thành tiếp viên hàng không và bắt đầu đi làm nhân viên bán hàng tại một công ty. Bên này, Phùng Thiệu Phong cũng cảm thấy bực bội. Câu chuyện bắt đầu khi anh vừa mới tốt nghiệp. Vào thời điểm đó, Phùng Thiệu Phong vừa mới ra trường và ký hợp đồng với một công ty Hồng Kông tên là Trung Hưng Đường. Tôi nghĩ mình sẽ có một tương lai tươi sáng. Nhưng hóa ra công ty này lại được điều hành như một đội nhóm tạm thời. Sau khi Phùng Thiệu Phong đến Hồng Kông, anh thường được đưa đi tham gia các sự kiện xã hội. Công ty đã sắp xếp một chuyên gia trang điểm đặc biệt để anh bắt chước trang phục của Ngô Ngạn Tổ, sau đó nói với mọi người rằng đây chính là phiên bản Trung Quốc của Ngô Ngạn Tổ. Không cho anh đóng phim nhưng lại trả lương cao cho người khác khiến bản thân Phùng Thiệu Phong và nhiều nhà sản xuất bối rối. Trong một thời gian dài, Phùng Thiệu Phong không có phim nào, cũng chỉ là những vai phụ, một viên sỏi được ném xuống hồ mà không phát ra bất kỳ tiếng động nào. Sự nghiệp của anh không thành công và mối quan hệ của anh với Hứa Kỳ Văn cũng kết thúc trong vô vọng. Năm 2003, Phùng Thiệu Phong đề nghị chấm dứt hợp đồng với công ty. Công ty đã yêu cầu một khoản tiền khổng lồ là $1 triệu, và nếu là người khác, họ có thể không còn lựa chọn nào khác ngoài việc bị gạt sang một bên. May mắn thay, số tiền này không phải là vấn đề đối với ông Phen, vì vậy ông chỉ cần chi nó để mua sự tự do của mình. Sau khi trở về đất liền, anh không chọn tiếp tục ký hợp đồng với công ty quản lý mới. Vì vậy, trong những năm tiếp theo, nguồn lực của ông bị hạn chế. Khi quay Storm Warrior 2 vào năm 2005, anh vẫn đồng hành cùng những ngôi sao nổi tiếng như Triệu Văn Trúc và Hà Nhuận Đông. Mặc dù vậy, nó vẫn thu hút được sự chú ý của một số người xem. Sự nghiệp của anh bắt đầu khởi sắc vào năm phim truyền hình ở những năm Tháng Gió và Mây, một sản phẩm hợp tác giữa Trung Quốc đại lục và Hồng Kông. Sau khi phát sóng ở những năm tháng của Mây và Gió, rating cũng rất tốt. Sau khi giành chức vô địch toàn quốc trên kênh CCTV8, Phùng Thiệu Phong cũng nổi tiếng trong giới giải trí. Cũng vì quá trình quay bộ phim này mà anh đã ngoại tình với nữ diễn viên chính của TVB Hồ Hạnh Nhi. Vào thời điểm đó, Hồ Hạnh Nhi và Huỳnh Tông Trạch vẫn đang trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Đột nhiên có tin đồn Hồ Hạnh Nhi ăn đồ ăn nhanh và qua lại với nam diễn viên đại lục Phùng Thiệu Phong. Điều này dẫn đến tin đồn Hồ Hạnh Nhi đang theo đuổi Phùng Thiệu Phong. Tuy nhiên, Hồ Hạnh Nhi đã phủ nhận tin tức này. Khi vụ bê bối giữa Phùng Thiệu Phong và một cô gái Hồng Kông gây xôn xao dư luận, Triệu Lệ Dĩnh cũng bước chân vào làng giải trí. Một năm trước, khi Triệu Lệ Dĩnh đang lười biếng ở công ty, cô vô tình nhìn thấy quảng cáo. Với ước mơ trở thành ngôi sao từ khi còn nhỏ và biết mình có lợi thế về ngoại hình, cô đã đăng ký mà không do dự. Với ngoại hình xinh đẹp, cô đã giành được quán quân trong nhóm của Phùng Tiểu Cương và có thể bước chân vào ngành này sau khi quay một quảng cáo. Nhưng kể từ đó, cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh không còn khởi sắc vì quảng cáo này nữa. Sau khi quay xong quảng cáo và lang thang quanh rìa ngành công nghiệp giải trí hào nhoáng, bạn không thể quay về quê nhà và tiếp tục làm nhân viên bán hàng được, đúng không? May mắn thay, vì một trong những người tổ chức chương trình tài năng là Hoa Nghị nên cô đã nhận được sự hỗ trợ của một công ty lớn ngay khi ra mắt. Nếu bạn siêng năng và chủ động hơn, bạn cũng có thể chọn một số vai trò nhỏ để đảm nhận. Trong thời gian đó, bà đã đảm nhiệm một loạt các vai trò không quan trọng như người hầu và người hầu. Lúc này Phùng Thiệu Phong đã trở thành nam diễn viên chính, anh ấy đang có khoảng thời gian tuyệt. Hai người hợp tác lần thứ hai trong bộ phim truyền hình Nghĩa Vân Nương, và thường xuyên có tin đồn về họ. Năm 2008, Triệu Lệ Dĩnh đóng vai chính trong bộ phim truyền hình về cặp đôi Hoàng Mỹ. Anh vào vai người mẹ trẻ của nhân vật nữ chính, còn nam chính là Phùng Thiệu Phong. Nói cách khác, hai người này từng là mối quan hệ giữa con rể và mẹ vợ trong vở kịch. Một năm sau, Triệu Lệ Dĩnh vào vai tiểu hầu gái trong Ê Khóa Thanh Thu, Phùng Thiệu Phong lại tiếp tục đảm nhận vai nam chính. Trước và sau khi bộ phim truyền hình được phát sóng, Phùng Thiệu Phong và An Y Hiên, nữ chính mà anh hợp tác lần thứ ba, đã có mối quan hệ nồng nhiệt. Với sự giúp đỡ của An Di Xuân, Phùng Thiệu Phong đã ký hợp đồng với công ty Hoa Nghị và trở thành đồng nghiệp xa lạ với Tiểu Triệu, một nghệ sĩ hạng 18 của công ty Hoa Nghị. Một là nam chính,
một là bối cảnh. Hai người thậm chí còn không có cơ hội diễn xuất đối diện nhau. Ai có thể? Năm 2011. Vận may của Phùng Thiệu Phong thực sự đã xoay chuyển, năm nay, anh lại hợp tác với Vu Chính, nhà sản xuất kiêm biên kịch của Ê Tố Thanh Thu, và đóng vai chính trong Lê Cung Điện Khóa Tâm Ngọc. Sau khi bộ phim truyền hình được phát sóng, Thanh Xuyên và Bác Hoàng Tử đã trở thành cặp đôi rất được yêu thích. Ngoài vở kịch, scandal của Phùng Thiệu Phong và Dương Mịch cũng rất rầm rộ. Khi trả lời tin đồn, Dương Mịch đã đùa rằng, có người nói chúng tôi đang yêu nhau đúng không? Vốn dĩ cô muốn thanh lọc tình yêu thành tình bạn, nhưng không ngờ. Câu trả lời của Phùng Thiệu Phong lại khiến sự mơ hồ bùng nổ, hay là chúng ta nói chuyện đi. Ngày 20 tháng 5 năm nay, Phùng Thiệu Phong thậm chí còn hét lớn qua không trung, ngày 520. Đồ đàn bà ngu ngốc. Trong thời gian đó, tài khoản mạng xã hội cá nhân của Phùng Thiệu Phong anh không thể có được tình yêu mà mình mong muốn. Kiểu lầm bầm này cuối cùng đã kết thúc đột ngột vào đầu năm 2012 bởi vì mối quan hệ giữa Dương Mịch và Lưu Khải Uy xuất hiện vào thời điểm này, Phùng Thiệu Phong bị đuổi ra ngoài. Nhưng anh ấy không hề chán nản. Vài tháng sau khi Dương Mịch công khai mối quan hệ, anh đã qua lại với một cô gái trong nhóm Muger và chuyển sự say mê của mình sang Nini. Lúc đó Nini đang trong hoàn cảnh khốn khổ, vừa mới được thăng chức từ một người nghiệp dư lên thành nghệ Muger, ông nghĩ rằng tương lai của mình sẽ tươi sáng. Nhưng ông bất ngờ bị ảnh hưởng bởi cuộc chia tay giữa Trương Nghệ Mưu và người bạn cũ Trương Vệ Bình. Một bên là nhà đầu tư, một bên là người cố vấn đã phát hiện ra cô và đưa cô vào ngành. Nini không chút do dự mà lựa chọn đứng về phía sau, điều chờ đợi cô là lệnh cấm và mọi nguồn lực phim ảnh và truyền hình của cô đều bị hoãn lại trong một thời gian dài sau đó. Có thể đóng một số bộ phim kinh phí nhỏ, tất nhiên, miễn là còn có thể quay thêm thì đó cũng là một kết thúc có hậu. Sự xuất hiện của Phùng Thiệu Phong không chỉ mang đến cho cô tình yêu mà còn mang đến cho cô sự an toàn trong sự nghiệp sau khi Nini rời khỏi công ty New Pictures của Trương Vệ Bình. Công ty đại diện của cô được đội ngũ quản lý của Phùng Thiệu Phong trực tiếp tiếp quản. Khi hai người yêu nhau, họ cũng đã đóng chung bộ phim Iwan To Be Good To You. Máy quay hướng về phía Triệu Lệ Dĩnh, vào thời điểm này, cô cũng nhận được sự ưu ái của Vu Chính và đóng vai chính trong truyền thuyết Lục Trinh, khiến cô có chút tiếng tăm. Năm 2014, Triệu Lệ Dĩnh, người đã sống sót qua thời kỳ bị toàn bộ mạng xã hội bôi nhọ, bắt đầu xuất hiện trong các bộ phim truyền hình ăn khách và bộ phim thần tượng Come and Eat, Me Love đã trở thành một hit lớn. Đường đời của hai người ngày càng gần nhau hơn khi Triệu Lệ Dĩnh thăng cấp và chiến đấu với làn sóng tiếp theo có thể đến được. Năm 2015, mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong và Nghê Ni kết thúc bằng một cuộc chia tay trong hòa bình. Năm nay, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đang trên đà phát triển và bộ phim truyền hình Nghệ Hoa Du Ký mà cô tham gia một lần nữa lại gây sốt vào thời điểm này. Phùng Thiệu Phong cũng đã giành được giải thưởng Bách Hoa cho nam diễn viên chính xuất sắc nhất với bộ phim Sói Đồ Tem tất nhiên. Anh không hề nhàn rỗi sau khi được thăng chức nam diễn viên chính xuất sắc nhất. Đầu năm 2016, anh tham gia quay bộ phim truyền hình The Fantasy City cùng Victoria Song nắm tay, ôm eo, chạm đùi. Đủ mọi cử chỉ thân mật của họ đã được các phóng viên giải trí ghi lại trong bóng tối. Người ta không biết liệu họ chỉ là bạn tốt, hay là những người yêu nhau không thể không yêu nhau. Trước khi anh kịp vượt qua câu chuyện này, một tháng sau, mối quan hệ của anh và Nini đều có ngoại hình giống cá trê, vì vậy, trong thời gian đó, Phùng Thiệu Phong còn được cư dân mạng đặt cho biệt danh là chuyên gia câu cá. Đến tháng 1 năm 2017, mối quan hệ này kết thúc khi Linh Dung tiết lộ chuyện chia tay trên WeChat Moment. Danh sách bạn gái tin đồn của Phùng Thiệu Phong vẫn tiếp tục được cập nhật. Tiếp theo là Quách Bích Đình, họ gặp nhau trong quá trình quay bộ phim Ngày Bầu Trời Đầy Sao và Biển Cả khi vào tháng 4 năm 2016. Vào dịp Tết Nguyên đán năm 2017, không lâu sau khi Phùng Thiệu Phong và Lâm Vân được cho là đã chia tay, họ đã được chụp ảnh ở bên nhau 3 ngày 3 đêm. Tuy nhiên, cả hai bên đều phủ nhận điều này. Tuy nhiên, một số cư dân mạng nhiệt tình vẫn đào lại những cảnh quay hậu trường của hai người. Quách Bích Đình vốn là người hướng nội, nhưng cô lại tỏ ra khá chủ động khi ôm vai và giúp anh quạt quạt.
Ngay lúc khán giả còn đang hoang mang về chuyện này, cùng một người phụ nữ xinh đẹp, người đẹp đó không ai khác chính là Tiểu Triệu. Người đã lọt vào top 85 mỹ nhân. Lúc này, Triệu Lệ Dĩnh, người ban đầu chỉ là một vai phụ nhỏ trong giới giải trí, cuối cùng cũng lọt vào tầm ngắm của ông Phùng. Điều kỳ lạ là trước đây, khi được truyền thông hỏi về scandal, Quách Bích Đình từ chối thừa nhận, nhưng giờ cô lại đăng trạng thái buồn bã, ám chỉ rằng trái tim chân thành của mình đã trao nhầm người. Giống như một người phụ nữ từng bị tổn thương trong tình yêu. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh gặp nhau vào tháng 12, 2016. Vào thời điểm đó, trong mắt mọi người, Phùng Thiệu Phong và Lâm Vân vẫn là một đôi. Quách Bích Đình còn chưa chụp ảnh qua đêm cùng nhau, nhưng bộ phim Mê Tê Du Ký, Nữ Quốc Lệ mà anh hợp tác cùng Triệu Lệ Dĩnh đã khởi quay vào tháng 7 năm 2017. Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đi dạo cùng Triệu Lệ Dĩnh, từ đó, người bạn gái. Điều này cho thấy quyết tâm trở thành đứa con hoang đàn của ông. 2 tháng sau, bộ phim Ê Minh Lan truyện chính thức khởi quay. Tình cảm của hai người từ trong vở kịch dần được mở rộng ra ngoài đời thực. Năm 2018, Tây Du Ký, Vương quốc Phụ nữ đã được phát hành trong buổi họp báo. Một phóng viên đã hỏi về vụ bê bối của anh với Triệu Lệ Dĩnh. Phùng Thiệu Phong chưa kịp nói gì thì Quách Phú Thành đã trả lời trước, đương nhiên là sự thật. Vào tháng 4 năm 2018, cư dân mạng đã chụp ảnh cả hai nắm tay nhau đi dạo ở Koh Samui, Thái Lan. Từ đó, ngày càng có nhiều bức ảnh chụp chung của họ được người qua đường chụp được trong mắt mọi người. Mối quan hệ của họ đã trở thành một bí mật công khai. Điều bất ngờ là khi mọi người còn đang chờ đợi họ công khai mối quan hệ thì tin đồn đã chuyển từ Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đang yêu nhau thành Triệu Lệ Dĩnh. Lời giải thích mà cả hai bên đưa ra vẫn là phủ nhận. Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn đăng ảnh cô đang xoạc chân để chứng minh rằng cô có thể chạy và nhảy mà không cần bóng. Nguyên nhân dẫn đến sự thật về mối quan hệ này được tiết lộ là sự từ chức của người đại diện nhiều năm của Triệu Lệ Dĩnh là Hoàng Bân hiện tại. Rating của Ê Minh Lan truyện đang đứng đầu bảng xếp hạng. Khi cả nước đang bị ám ảnh bởi bộ phim, nam và nữ chính trực tiếp trở thành chất xúc tác cho tỷ suất người xem. Ngày 9 tháng 10. Hoàng Bân đã gửi lời chúc phúc đến Triệu Lệ Dĩnh và nói một câu khiến người ta phải suy ngẫm. Chúc mừng anh Bảo đã bước vào một giai đoạn mới của cuộc đời. Động thái của Hoàng Bân dường như đã mang lại cho mọi người một biện pháp phòng ngừa. Ngày hôm sau, một số cư dân mạng tiết lộ rằng hai người đã có giấy chứng nhận kết hôn 6 ngày sau. Vào đúng ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, cặp đôi cuối cùng đã công khai tin tức kết hôn với Phùng Thiệu Phong đã thông báo tin vui về việc Triệu Lệ Dĩnh mang thai trên mạng xã hội. 2 tháng sau, Phùng Thiệu Phong tuyên bố trên Weibo rằng Triệu Lệ Dĩnh đã sinh con trai và cả hai mẹ con đều an toàn. Vào tháng 8 năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh đã tham dự một sự kiện lần đầu tiên sau khi sinh con. Sau khi sinh con, có người nhận xét ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh dịu dàng hơn trước, nhưng một số cư dân mạng tinh ý đã phát hiện ra rằng đôi mắt của Triệu Lệ Dĩnh không còn sáng như trước. Hốc mắt của anh trũng sâu hơn trước, thậm chí còn lộ ra một chút hốc hác, và khuôn mặt hơi sưng. Kể từ đó, tin đồn về sự tan vỡ mối quan hệ của họ đã lan truyền. Cũng trong tháng 8 năm 2019. Một số cư dân mạng tiết lộ Phùng Thiệu Phong ngoại tình với một người phụ nữ ở Thành Đô và đăng tải nội dung trò chuyện. Nhưng ngay sau đó, phía Phùng Thiệu Phong đã đưa ra tuyên bố khẩn cấp để bác bỏ tin đồn này. Tháng 1 năm 2000 lại dính tin đồn ly hôn. Phòng làm việc của Triệu Lệ Dĩnh ngay lập tức lên tiếng bác bỏ tin đồn, tuyên bố họ sẽ không dung thứ cho việc lan truyền tin đồn. Nhưng chỉ 2 tháng sau, những người hâm mộ bảo vệ cô lại một lần nữa bị tát vào mặt. Tuyên bố được viết bằng mực đen và trắng này thừa nhận một cách công khai rằng không còn đường lui trong cuộc hôn nhân của họ. Thời thế đã thay đổi, và mọi người không còn nói tôi không tin vào tình yêu nữa. Bất cứ khi nào 85 bông hoa chính thức tuyên bố ly hôn, mọi người sẽ ăn mừng bằng tiếng trống và tiếng chiên. Ngay sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã ghi hình chương trình Xin hãy chăm sóc tủ lạnh của tôi. Cô ấy trông rạng rỡ như thể đã trở lại trạng thái trước khi sinh. Chị gái tôi được trẻ hóa, trong khi anh rể cũ của tôi lại cảm thấy cô đơn. Sau khi ly hôn, sự nghiệp diễn xuất của Phùng Thiệu Phong vẫn như trước. Anh có nguồn lực tốt,
nhưng bản thân anh lại không tạo được nhiều tiếng. Tác phẩm Ghê Tứ Hải do anh đồng sản xuất với Hàn Hàn đã được ra mắt, danh tiếng của bộ phim bị ảnh hưởng, cốt truyện và dàn diễn viên gây tranh cãi. Sự bàn tán và hiện diện của Phùng Thiệu Phong trong tác phẩm này cũng không cao. Anh cũng xuất hiện trong bộ phim truyền hình mới phát sóng A Home of the Hurt, và nhiều khán giả phàn nàn rằng anh trông hốc hác trong phim. Bọng mắt và quầng thâm không thể che giấu được. Phần thịt quanh má thì chảy xệ, có vẻ như cô ấy vẫn chưa thoát khỏi cái bóng của cuộc ly hôn. Trên thực tế, tình trạng này không bắt đầu vào năm nay, ngay từ năm ngoái. Phùng Thiệu Phong đã nhiều lần bị giới truyền thông chụp ảnh đang uống rượu một mình và có vẻ rất chán nản. Điều đáng nói là cho đến tận bây giờ sau khi ly hôn, tài khoản mạng xã hội của Phùng Thiệu Phong vẫn còn lưu lại ảnh giấy chứng nhận kết hôn của anh với Triệu Lệ Dĩnh vài ngày trước khi tin tức ly hôn được công khai. Hai người đã gặp nhau trong một căn phòng biệt và sinh con, rồi đột nhiên ly hôn. Nguyên nhân nào khiến hai người chia tay? Hãy loại bỏ cảm xúc, là câu nói nổi tiếng của Dương Mịch. Trên thực tế, xét theo góc độ này, cô và Triệu Lệ Dĩnh là một cặp song sinh, mặc dù họ ra mắt vào những thời điểm khác nhau. Nhưng sự thay đổi trong tính cách của họ lại giống nhau đến ngạc nhiên. Lúc đầu, tất cả họ đều thích chia sẻ suy nghĩ và cảm xúc của mình trên Internet và không giấu đi nỗi buồn hay niềm vui. Khi mới nổi tiếng, Triệu Lệ Dĩnh được biết đến với cái tên Ghê Triệu Tiểu Đao, bị nhầm là Dương Mịch. Cô bắt đầu cãi nhau trực tuyến mà không hề suy nghĩ, vì những phát biểu thẳng thắn của mình. Ông đã bị chỉ trích rất nhiều đến mức không còn gì để mất, và toàn bộ kênh truyền hình đã tức giận bảo ông hãy rời khỏi ngành giải trí. Lúc đầu, họ đều là những người đam mê, tuy nhiên, sau khi bị toàn bộ Internet đưa vào danh sách đen hàng đã trở thành thương hiệu đặc trưng của họ. Phùng Thiệu Phong thì ngược lại. Anh ấy có vẻ lớn lên trong một gia đình giàu có và cuộc sống diễn ra suôn sẻ, nhưng anh ấy lại thiếu cảm giác an toàn. Trong chương trình, anh liên tục tiết lộ mình là người thiếu quyết đoán. Một số người sẽ vô thức tìm kiếm người có tính cách bổ sung cho mình khi tìm kiếm bạn đời, không khó để nhận ra Phùng Thiệu Phong chính là như vậy. Dương Mịch, người có mục đích rõ ràng trong việc thể hiện tình yêu, đã yêu Nini, người có vẻ ngoài dịu dàng nhưng bên trong mạnh mẽ, và yêu Triệu Lệ Dĩnh, người đầy sức sống. Điều anh ngưỡng mộ nhất ở Triệu Lệ Dĩnh chính là tư duy rõ ràng và mục tiêu cụ thể của cô, nhưng đồng thời, Triệu Lệ Dĩnh cũng tỏ ra quá lý trí. Có lúc cô lý trí đến mức Phùng Thiệu Phong phải nghi ngờ, thì em thật sự thích anh sao, muốn hẹn hò với anh sao, hay chỉ muốn tìm người để kết hôn? Có phải Triệu Lệ Dĩnh vừa mới đến tuổi kết hôn sinh con, đã? Có lẽ không, Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa trở nên bất khả chiến bại. Cô cũng cần tìm kiếm cảm giác an toàn từ người bạn đời của mình. Trong một cuộc phỏng vấn, Triệu Lệ Dĩnh từng thừa nhận Phùng Thiệu Phong là người rất dịu dàng và có trách nhiệm. Điều này khiến cô vô cùng cảm động, cuộc hôn nhân của họ không hề vô tình như mọi người vẫn nghĩ. Trước và sau khi kết hôn, họ đã được chụp ảnh nắm tay nhau đi dạo trên phố vô số lần. Điều đó đủ chứng minh rằng có sự lãng mạn và đam mê giữa họ, nhưng tình yêu này không phải là không thể thay thế đối với cả hai bên, là nhóm có thu nhập cao. Họ đều có phim để đóng và có địa vị nhất định trong giới nên không cần phải phụ thuộc vào nhau về mặt tài chính. Không giống như những cặp đôi nổi tiếng khác. Họ không có nhiều tương tác trong công việc, các công ty dưới tên của họ không liên quan đến nhau, vì vậy không giống như Angelababy, việc phân chia tài sản sau khi ly hôn không mất nhiều quyền tự do sở hữu. Vậy bên kia có điểm gì đặc biệt, có phải là vẻ bề ngoài không? Có vẻ như đây không phải là điều gì mới mẻ trong ngành giải trí, niềm đam mê cũng mong manh. Nên thứ còn lại có lẽ chỉ là sức hấp dẫn cá nhân và giá trị cảm xúc. Trong hôn nhân, cả hai bên đều cung cấp và lấy năng lượng từ nhau, nhưng trong cuộc hôn nhân này, liệu hai người có thực sự nuôi dưỡng lẫn nhau không? Nhìn vào vẻ ngoài hốc hác của cả hai sau khi kết hôn, câu trả lời là hiển nhiên. Phùng Thiệu Phong sẽ nghi ngờ liệu Triệu Lệ Dĩnh có yêu anh không. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh cũng thấy khó có thể hạ thấp cảnh giác và trở nên thoải mái trước mặt Phùng Thiệu Phong yếu đuối. Tình hình của họ giống như họ bị mắc kẹt trong một chu kỳ tiêu dùng lẫn nhau. Tốt hơn hết là nên